Thượng Hải là thành phố đông dân nhất Trung Quốc. Thượng Hải nằm giữa hai tỉnh Chiết Giang và Giang Tô, mất khoảng 2 giờ 30 phút đường hàng không để di chuyển tới thủ đô Bắc Kinh. Thành phố này có một vị trí đặc biệt, nằm ở phía đông của Trung Quốc nên có rất nhiều ưu đãi của thiên nhiên. Tất cả điều đó đã tạo cho Thượng Hải điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế và phát triển du lịch. Xin chào mọi người, Gái Bản Chu Du đây. Du lịch Thượng Hải, bạn sẽ có thể chiêm ngưỡng một mảnh đất vô cùng xinh đẹp, sầm uất với con người thân thiện và ẩm thực độc đáo. Nếu bạn có ý định đến thành phố Thượng Hải thì hãy tìm vé rẻ Việt Nam đi Trung Quốc càng sớm càng tốt để tối ưu hóa chi phí cho chuyến vi vu của mình nhé. Bên cạnh sự phát triển đó, thành phố Thượng Hải cũng từng trải qua thời kỳ xa xưa. Theo kinh nghiệm du lịch Thượng Hải thì tại đây vẫn lưu giữ được vẻ đẹp cổ kính, nhuốm màu của thời gian như khu vườn truyền thống, thị trấn nước. Thượng Hải nói một cách không ngoa thì cũng không kém cạnh với thủ đô New York của Mỹ. Đây là thành phố sầm uất bậc nhất thế giới với các công trình độc đáo, xa hoa, đặc biệt có bến Thượng Hải là trung tâm tài chính hàng đầu. Thượng Hải là trung tâm văn hóa của Trung Quốc, văn hóa được kết hợp giữa hiện đại của phương Tây và truyền thống của Trung Hoa, tạo nên một vẻ đẹp văn hóa ít nơi nào có được. Thời điểm thích hợp nhất để tham quan du lịch Thượng Hải là từ tháng 9 tới đầu tháng 11, khí hậu thời gian này đang vào thu, thời tiết khá mát mẻ, trong lành nên du khách có thể ngắm nhìn thành phố một cách đẹp nhất. Bạn vẫn có thể đi du lịch trong các tháng còn lại bởi mỗi tháng đều có một vẻ đẹp riêng. Thượng Hải vào mùa xuân sẽ có những lễ hội truyền thống mang đậm bản sắc văn hóa của con người và phong tục. Mùa hè có thể ngắm cảnh hoàng hôn hay mùa đông có thể ngắm tuyết rơi và thưởng thức lẩu cay nổi tiếng danh bất hư truyền. Nếu du lịch Thượng Hải bằng máy bay, bạn phải chuẩn bị visa và hộ chiếu. Các hãng hàng không bán vé máy bay đi Thượng Hải như Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways đều có dịch vụ tốt và uy tín. Bạn có thể tham khảo và săn giá vé rẻ để tiết kiệm tài chính hơn. Di chuyển bằng xe khách sẽ mất khá nhiều thời gian nhưng sẽ tiết kiệm được chi phí cho bạn và có thể ngắm nhìn, khám phá những nơi đi qua. Nếu đi từ Hà Nội, bạn có thể bắt đầu từ bến xe Gia Lâm, còn ở thành phố Hồ Chí Minh, bạn có thể bắt xe ở bến xe miền Đông. Giá vé rơi vào khoảng từ 400 đến 500 nghìn đồng trên một vé. Sau khi tới Nam Ninh, bạn sẽ phải mua vé xe hoặc vé tàu để đi tiếp tới Thượng Hải. Di chuyển bằng tàu hỏa đến Nam Ninh, đây sẽ là phương tiện di chuyển khá hay cho du khách yêu thích du lịch bụi. Nếu di chuyển từ Hà Nội, bạn bắt tàu từ bến xe Gia Lâm đi Nam Ninh với giá vé 600.000 đồng trên một vé. Tới Nam Ninh, bạn sẽ phải hoàn tất thủ tục nhập cảnh và tiếp tục mua vé tàu đến Thượng Hải. Tuy nhiên sẽ khá mệt cho những du khách nào mới đi xa như vậy. Di chuyển trong thành phố Thượng Hải, vấn đề di chuyển ở đây không phải quá khó khăn bởi phương tiện công cộng như tàu điện ngầm, xe buýt hoạt động rất nhiều và giá thành khá rẻ. Bạn nên tìm hiểu trước lộ trình của phương tiện công cộng để tránh bị lạc khi đi du lịch Thượng Hải tự túc nhé. Nếu như kinh phí thoải mái hơn, bạn có thể chọn taxi. Tuy nhiên, taxi ở đây khá đắt đỏ nhưng lại rất phù hợp để di chuyển mà không lo bị lạc. Với nền kinh tế phát triển và chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu kinh tế, Thượng Hải sẽ có rất nhiều điểm hấp dẫn khách du lịch. Dưới đây là 3 địa điểm nổi tiếng khi đi du lịch Thượng Hải. Đầu tiên đó là bến Thượng Hải. Nếu bạn là người đam mê bộ phim Tân Bến Thượng Hải thì chắc chắn không thể không biết tới địa điểm nổi tiếng này. Du lịch tới thành phố này, bạn sẽ được chứng kiến toàn bộ cảnh quay của bộ phim bom tấn và nổi tiếng khắp thế giới. Ngoài ra, bến Thượng Hải nằm bên cạnh dòng sông Hoàng Phố, là nơi giao thương sầm uất hàng đầu và tập trung tài chính, thương mại cùng với các tòa cao ốc chọc trời. Các công trình kiến trúc tại đây được kết hợp với phong cách của người Anh và Mỹ để trở thành khu Thượng Hải công cộng tô giới nổi tiếng như bây giờ. Điểm đến thứ hai đó chính là đại lộ Nam Kinh, con phố thương mại số 1 Trung Quốc với hàng trăm cửa hàng nổi tiếng. Nếu bạn là một con nghiện mua sắm thì đây chính xác là thiên đường với hơn 600 cửa hàng dọc hai bên đường, tạo nên một khung cảnh nhộn nhịp và sầm uất. Chùa Phật Ngọc, đây là ngôi chùa Phật giáo nổi tiếng nhất nhì Thượng Hải. Đến đây bạn sẽ được ngắm nhìn vẻ đẹp cổ kính, linh thiêng bởi bức tượng Phật Thích Ca được điêu khắc một cách tinh xảo. Khi tham quan chùa Phật Ngọc, bạn nhớ giữ gìn trật tự, ăn mặc chỉnh tề, kín đáo và không quay phim, chụp ảnh bởi đây là ngôi chùa thờ cúng của dân địa phương. Là một thành phố lớn của Trung Quốc, thành phố này cung cấp đủ các loại hình khách sạn từ bình dân cho tới cao cấp. Khi đi du lịch Thượng Hải mà bỏ qua những món ăn truyền thống thì thực sự là một thiếu sót và uổng phí. Dưới đây là một số món ăn truyền thống nổi tiếng mà khách du lịch trong và ngoài nước tới Thượng Hải đều phải thưởng thức. Chả trứng. Chả trứng được xem là một món ăn nổi tiếng của người Thượng Hải. Nhắc tới thành phố xinh đẹp này chắc chắn không thể không thưởng thức và được coi là một món ăn đáng thử nhất khi đến đây.
Trà trứng có nguyên liệu chính là trứng kho cùng với hoa hồi, vỏ quế, khi ăn mang một mùi hương thanh nhẹ, thư giãn. Bánh bao hấp Thượng Hải. Không ngoa khi nói rằng bánh bao hấp của Thượng Hải là món ăn đường phố đỉnh nhất. Nếu là một người đam mê du lịch ẩm thực thì bạn đừng nên bỏ qua món bánh bao này nhé. Hai loại bánh bao được yêu thích nhất đó là bánh bao chay và bánh bao hấp, mỗi loại đều có hương vị đặc trưng riêng. Vi cá Thượng Hải. Vi cá Thượng Hải được gọi là món ăn sơn hào hải vị nổi tiếng khắp không chỉ Trung Hoa mà còn nổi tiếng cả thế giới. Tuy nhiên, giá thành phải trả không hề rẻ, nhưng nếu có điều kiện thì bạn nên thưởng thức món ăn này khi đến du lịch Thượng Hải. Trên đây là tất cả thông tin bạn cần biết về du lịch Thượng Hải. Mong rằng nó sẽ giúp ích cho chuyến vi vu của bạn sắp tới. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo trên kênh của Gái Bản Chu Du.